Xin chào, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách để làm cho áo của bạn tàng hình và bạn có thể nhìn xuyên qua để thấy ảnh nền phía sau. Ở đây mình có một ảnh mẫu đã được tách khỏi nền và một bức ảnh phong cảnh cực đẹp. Chúng ta sẽ dùng Quick Selection Tool để lấy phần áo thun màu trắng này. Mẹo: trong nút chọn vùng, để thêm một vùng chọn mới, hãy nhấn giữ nút Shift. Ngược lại, để xóa vùng chọn, hãy nhấn giữ nút Alt. Lúc đó bạn sẽ thấy biểu tượng dấu cộng hoặc dấu trừ tương ứng với Shift hoặc Alt. Sau khi chọn xong đối tượng, nhấn Shift F6 để thêm 0,5 pixel. Vào Layer, New, Layer via Cut hoặc phím tắt Ctrl Shift J. Xong, bạn đã cắt chiếc áo ra một lớp mới rồi đó. Tiếp theo sẽ làm cho nó trong suốt nha. Nhân đôi lớp này lên với Ctrl J, tạo một lớp mới với biểu tượng bên dưới. Nhớ đặt ở vị trí thứ hai. Đổ cho lớp này một màu trắng bằng nút Ctrl Delete. Nhớ đảm bảo là màu nền phải là màu trắng trước đã nhé. Merge hai lớp đầu tiên lại với nhau bằng Ctrl E. Nhấn Ctrl L để mở lớp level lên. Kéo phần midtone qua bên phải, sau đó vào File, Save As. Lưu lớp này lại với định dạng PSD. Xóa lớp đầu tiên, mình không cần sử dụng nó nữa. Bây giờ, ở lớp 2, đổi Blend Mode sang Multiply. Ta-da! Trong suốt luôn, hay ghê chưa? Chọn lớp Background, vào Filter, Distort, Display. Horizontal Scale và Vertical Scale chọn 40. Ok, và chọn file áo thun hồi nãy mình vừa lưu lại. Phần chính đã xong rồi đó. Bây giờ mình sẽ thêm một vài bước để ảnh thêm sinh động hơn nha. Nhận đôi lớp này lên để thấy rõ được form áo. Bạn có thể tăng thêm phần tối cho chiếc áo với level bằng cách kéo phần tối qua bên phải. Vậy là xong rồi đó. Bên mình còn rất nhiều clip hay về Photoshop trên kênh YouTube. Các bạn có thể qua đó bằng cách nhấn vào đường link nằm trong mục hồ sơ của tụi mình nhé. Cảm ơn các bạn.